Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 6 tháng 7 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Sau dịp phô trương sức mạnh quân sự và khí tài khủng trong lễ kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc, ít ai biết rằng trong cuộc đua khí tài quân sự, Trung Quốc đã từng là bàn tay trắng nhưng rồi bứt phá trở thành tay buôn số 2 sau Mỹ. Trong tam giác Mỹ-Nga-Trung, chuyên gia Trung Quốc nói Mỹ đã thất bại trong nỗ lực chia rẽ Nga-Trung. Tin vui trên lĩnh vực công nghệ cho Bắc Kinh, siêu máy tính AI của Trung Quốc phá kỷ lục thế giới và giành 2 chức vô địch. Những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới: tin tặc đòi tiền chuộc công ty công nghệ thông tin Mỹ, hơn 1.500 doanh nghiệp trên thế giới bị tê liệt. Đại sứ Nga cho rằng thỏa thuận hạt nhân Iran không thể kết thúc trong tháng 7. Sputnik V của Nga không gây ảnh hưởng tiêu cực đến chức năng sinh sản. Chuyên gia cảnh báo chỉ có lưu trữ carbon là lối thoát chống biến đổi khí hậu. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 6 tháng 7 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Trong các cuộc diễu hành quân sự và trưng bày triển lãm khí tài trong lễ kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản vừa qua đã ngày càng chứng tỏ sức mạnh quân sự phát triển không ngừng của Trung Quốc, khi mà hàng loạt máy bay không người lái, tên lửa đạn đạo, xe tăng và máy bay chiến đấu dưới biển sâu đã được dàn hàng phô trương sức mạnh. Không những vậy, Trung Quốc còn trưng bày cả robot đặc công, cả trên không, trên bộ và dưới biển, có thể tiến hành các nhiệm vụ trinh sát, tìm kiếm và cứu nạn, giám sát chiến trường và tham chiến. Tuy vậy, ít ai biết rằng Trung Quốc đã từng tụt hậu kinh khủng trong cuộc chạy đua khí tài quân sự với các cường quốc trên thế giới trong những năm đầu thập niên 1990. Do đó, Trung Quốc đã phát động một chiến dịch hiện đại hóa quân đội giải phóng nhân dân PLA khi đó, bằng cách đầu tiên là nhập khẩu vũ khí. Nguồn tin từ South China Morning Post cho biết, ban đầu Trung Quốc coi phương Tây như một nguồn cung cấp công nghệ hiện đại, nhưng điều này đã thay đổi sau khi Mỹ và châu Âu đặt lệnh cấm vận vũ khí đối với Trung Quốc. Chính lúc này, Nga là một giải pháp thay thế hiệu quả và phần lớn vũ khí nhập khẩu của Trung Quốc kể từ đó vẫn luôn đến từ Nga. Các thương vụ mua bán vũ khí với Trung Quốc cũng là luồng gió mới cho Nga, bởi sau khi Liên Xô sụp đổ năm 1991 đã hủy hoại các ngành công nghiệp quốc phòng của đất nước, việc kinh doanh với Trung Quốc đã cung cấp cho Nga các phương tiện kinh tế để phục hồi. Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm ước tính trong một báo cáo được công bố vào tháng 12 rằng từ năm 2016 đến năm 2020, 77% tổng lượng vũ khí nhập khẩu của Trung Quốc là từ Nga. Bên cạnh Nga, các nguồn cung cấp vũ khí lớn nhất tiếp theo cho Trung Quốc từ năm 2016 đến năm 2020 là Pháp chiếm 9,7% và Ukraine chiếm 6,3%. Thế nhưng Trung Quốc dần dần có bước chuyển mình trong những năm gần đây, khi từ thế bị động nhập khẩu từ các nước trở thành người chủ động sản xuất nguồn cung vũ khí. Theo nghiên cứu của Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, Trung Quốc đã giảm phụ thuộc vào vũ khí nước ngoài và mở rộng khả năng sản xuất quân sự, đến mức trở thành nước xuất khẩu vũ khí lớn thứ hai thế giới sau Mỹ vào năm 2017. Thậm chí, những tiến bộ của Trung Quốc trong phát triển vũ khí hiện đại đã đặt nước này ngang hàng hoặc thậm chí đi trước Nga. Cơ quan tình báo quốc phòng Mỹ nói với Quốc hội Hoa Kỳ rằng tốc độ tiến bộ công nghệ của Trung Quốc đang tăng nhanh, trong khi Nga đang tụt lại phía sau. Điển hình là kể từ năm 2011, Trung Quốc đã là nước xuất khẩu hàng đầu các loại máy bay không người lái UAV có vũ trang. Trước đó chỉ có Mỹ, Anh và Israel trang bị UAV. Phần lớn nguyên nhân của sự tiến bộ này đến từ nguồn ngân sách quốc phòng mạnh tay của Trung Quốc. Chi tiêu quân sự của Trung Quốc đã tăng trong 26 năm qua, mức tăng liên tiếp và không bị gián đoạn dài nhất trong cơ sở dữ liệu của Trung tâm Nghiên cứu. Chi tiêu quân sự của nước này ước tính đạt 252 tỷ đô la vào năm 2020, tăng 1,9% so với năm trước. Trong khi đó, chi tiêu quân sự của Nga là 61,7 tỷ đô la vào năm 2020. Hiện tại, đất nước tỷ dân đã đóng vai trò là nhà cung cấp vũ khí chính cho một số quốc gia châu Á bao gồm Pakistan, Bangladesh và Myanmar. Trung Quốc cũng đã phát triển quan hệ chặt chẽ hơn với nhiều nước châu Phi, với sức mua đạt 19,1% tổng kim ngạch xuất khẩu của Trung Quốc từ năm 2010 đến năm 2020. Quan hệ giữa Trung Quốc và Nga không chỉ dừng lại ở vị trí đối tác mua bán vũ khí mà mối quan hệ hai nước đã thắt chặt nhiều hơn, trong lúc Mỹ ngày càng bị đẩy ra xa. Tờ Hoàn Cầu Thời báo của Trung Quốc mới đây còn tự tin nhận định chiến lược an ninh quốc gia được cập nhật mới nhất của Nga cho thấy nỗ lực chia rẽ quan hệ Trung-Nga của Mỹ đã thất bại một lần nữa. Thậm chí, tờ báo Trung Quốc cho rằng đây là một tín hiệu rõ ràng được Moscow gửi đến thế giới, rằng họ vẫn coi mối đe dọa chính là từ phương Tây chứ không phải phương Đông. Được biết, cuối tuần trước, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã phê duyệt chiến lược an ninh quốc gia cập nhật. Giới quan sát Trung Quốc ngay lập tức phân tích rằng so với tài liệu đầu tiên vào năm 1997, tài liệu mới của Nga đã loại bỏ một số nội dung về việc xây dựng quan hệ với đối tác Mỹ và hợp tác đôi bên cùng có lợi với EU. Điều này cho thấy mâu thuẫn giữa Nga và phương Tây là nghiêm trọng và khó có thể giải quyết.
Các nhà phân tích từ Bắc Kinh cho biết Nga đã từ bỏ mọi kỳ vọng về việc sửa chữa và cải thiện cơ bản mối quan hệ với Mỹ và EU, bởi những gì Mỹ đã làm với Nga trong những thập kỷ qua đã khiến Moscow thất vọng và cảm thấy bị xúc phạm hết lần này đến lần khác. Trước đó, trang tin TASS của Nga đưa tin ấn bản mới Chiến lược An ninh Quốc gia Nga cho biết Washington đã đặt ra một lộ trình cho việc từ bỏ các cam kết kiểm soát vũ khí của mình, đơn cử như việc triển khai theo kế hoạch các tên lửa tầm trung và tầm ngắn hơn của Mỹ ở châu Âu và khu vực châu Á-Thái Bình Dương, gây ra mối đe dọa đối với sự ổn định chiến lược và an ninh quốc tế. Mối quan tâm sâu sắc của Nga đối với Mỹ không chỉ trong lĩnh vực an ninh mà còn cả kinh tế. Tài liệu coi việc giảm sử dụng đồng đô la trong hoạt động thương mại của Nga là một trong những phương tiện để đảm bảo an ninh và ổn định đất nước. Đáng chú ý, theo trang tin Sputnik News, tài liệu Chiến lược An ninh Quốc gia Nga còn cập nhật việc mở rộng hợp tác chiến lược với Trung Quốc và Ấn Độ trong danh sách các ưu tiên chính sách đối ngoại của Nga, nhằm tạo ra các cơ chế đảm bảo an ninh và ổn định khu vực trên cơ sở không liên kết ở châu Á-Thái Bình Dương. Các chuyên gia Trung Quốc cho biết Trung Quốc và Nga đều là hai cường quốc vũ trang hạt nhân và là thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, do đó có trách nhiệm trong công việc bảo vệ trật tự thế giới, hòa bình, cải thiện công bằng cho cộng đồng quốc tế và là yếu tố có thể cân bằng cán cân quyền lực với Mỹ. Trong lúc đó, trên lĩnh vực công nghệ, một siêu máy tính được xây dựng dựa trên hệ thống AI của gã khổng lồ công nghệ Huawei Trung Quốc đã phá kỷ lục thế giới và giành 2 chức vô địch thế giới tại một hội nghị siêu máy tính, tiếp tục chứng tỏ thông lượng dữ liệu hàng đầu toàn cầu và sức mạnh tính toán tiên tiến của công ty công nghệ này. Siêu máy tính Penbane Cloud Ren 2 dựa trên hệ thống AI Ascend của Huawei là một dự án hợp tác giữa Huawei và phòng thí nghiệm Penbane BCL nhằm nghiên cứu và khám phá trong lĩnh vực AI, chẳng hạn như thị giác máy tính, ngôn ngữ tự nhiên, lái xe tự hành, giao thông thông minh và chăm sóc sức khỏe thông minh. Nó được cung cấp bởi phần cứng của Huawei Astap 900 AI, truyền sức mạnh tính toán mạnh mẽ vào Penbane Cloud Ren 2. Bên cạnh đó, phần mềm của siêu máy tính Trung Quốc dựa trên kiến trúc điện toán cho mạng thần kinh CNN và chuỗi công cụ Main Studio. Penbane Cloud Ren 2 đã được sử dụng trong nhiều lĩnh vực nghiên cứu khoa học cơ bản, bao gồm dự báo khí hậu, nghiên cứu và phát triển y tế, phân tích gen cũng như trong ứng dụng quản lý thành phố kỹ thuật số và dịch thuật đa ngôn ngữ quy mô lớn để phục vụ sáng kiến vành đai và con đường của Bắc Kinh. Trở lại với sự vụ công ty công nghệ thông tin Cassia của Mỹ bị tin tặc tấn công bằng mã độc ransomware vào cuối tuần trước. Theo ước tính của giám đốc điều hành công ty, khoảng 800 đến 1.500 doanh nghiệp trên thế giới đã bị ảnh hưởng ở cuộc tấn công này. Rex Wachtel, giám đốc điều hành của công ty Cassia cho biết trong một cuộc phỏng vấn rằng thật khó để ước tính tác động chính xác của cuộc tấn công vì những người bị tấn công chủ yếu là khách hàng của khách hàng Cassia. Bởi lẽ Cassia cung cấp phần mềm quản lý công nghệ thông tin và phần mềm này thì được cả công ty lớn lẫn công ty nhỏ trên toàn thế giới sử dụng, chẳng hạn như siêu thị, văn phòng nha sĩ hoặc kế toán. Sự tê liệt hàng loạt đã được cảm nhận rõ ràng hơn ở Thụy Điển, nơi hàng trăm siêu thị phải đóng cửa vì máy tính tiền của họ không hoạt động, và ở New Zealand, nơi 11 trường học và một số trường mẫu giáo bị ảnh hưởng. Đáng chú ý, theo Reuters, các tin tặc đã đưa ra yêu cầu của mình, đó là 70 triệu đô la để khôi phục tất cả dữ liệu của các doanh nghiệp bị ảnh hưởng. Thậm chí, các tin tặc còn cho biết với một chuyên gia an ninh mạng và với Reuters rằng họ sẵn sàng đàm phán về giá cả. Ông Vosko từ chối cho biết liệu công ty của ông đã sẵn sàng để đáp ứng các tin tặc theo lời đề nghị hay chưa. Chủ đề thanh toán tiền chuộc ngày càng trở nên sôi động khi các cuộc tấn công bằng ransomware ngày càng trở nên gây rối và sinh lợi. Vị giám đốc điều hành của công ty xui xẻo cho biết ông đã nói chuyện với các quan chức tại Nhà Trắng, Cục Điều tra Liên bang và Bộ An ninh Nội địa về vụ vi phạm nhưng từ chối tiết lộ những gì họ đã nói về việc nên trả tiền chuộc hay thương lượng. Hôm Chủ nhật, Nhà Trắng cho biết họ đang kiểm tra xem liệu có bất kỳ nguy cơ quốc gia nào do sự bùng phát của các vụ tấn công ransomware hay không. Nhưng ông Vosko nói rằng cho đến nay, ông không ghi nhận có tổ chức quan trọng của quốc gia nào bị tấn công. Theo phán đoán của Cassia, thời điểm tin tặc tấn công trùng với thời gian công ty đang trong quá trình sửa chữa một lỗ hổng trong phần mềm. Do đó, tin tặc có thể đã theo dõi thông tin liên lạc của Cassia từ bên trong. Đại diện nhóm tin tặc cho biết có một số hậu quả là tai nạn, đơn cử như những trường học và trường mẫu giáo bị ảnh hưởng. Về tình hình thỏa thuận hạt nhân Iran đang giằng co giữa Mỹ và Iran, đại diện thường trực của Nga tại các tổ chức quốc tế ở Viên, ông Mikhail Ulanov đã lưu ý rằng kỳ vọng khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran vào ngày 15 tháng 7 là không thực tế. Theo đó, ông viết trên Twitter rằng cuộc đàm phán ở Viên về khôi phục JCPOA bị gián đoạn đã kéo dài hơn dự kiến. Rõ ràng là Iran, trong bối cảnh cuộc bầu cử tổng thống gần đây, cần thêm thời gian để chuẩn bị. Dự kiến sẽ hoàn tất quá trình trước kỷ niệm 6 năm thỏa thuận hạt nhân ngày 15 tháng 7 là không thực tế. Vào ngày 1 tháng 7, ông Ulanov đề nghị rằng những người tham gia cuộc đàm phán về việc khôi phục JCPOA có thể tập hợp cho vòng cuối cùng tại Viên sớm nhất là vào tuần tới.
Các cuộc đàm phán giữa Iran và 5 nhà đàm phán quốc tế đã diễn ra tại Viên kể từ tháng 4. Mục đích của họ là khôi phục thỏa thuận hạt nhân ban đầu, bao gồm việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt của Hoa Kỳ áp đặt lên Iran, yêu cầu Iran tuân thủ trở lại đầy đủ các nghĩa vụ hạt nhân và Hoa Kỳ quay trở lại hiệp định. Đại diện của các thành viên JCPOA cũng đang tổ chức các cuộc tham vấn riêng với phái đoàn Mỹ mà không có sự tham gia của Iran. Tất cả các phái đoàn tham gia ban đầu sẽ hoàn thành công việc vào cuối tháng 5, sau đó sửa đổi thành đầu tháng 6, nhưng hiện tại ngày kết thúc vẫn là một câu hỏi lớn. Chuyển sang một thông tin về diễn biến dịch Covid-19, Bộ Y tế Nga vừa cho biết hiện chưa có dữ liệu về tác động tiêu cực của vaccine đối với chức năng sinh sản của nam giới và nữ giới. Bộ hôm thứ Ba ngày 6 tháng 7 đã công bố phiên bản thứ 4 của hướng dẫn tổ chức chăm sóc y tế cho phụ nữ mang thai và trẻ sơ sinh trước dịch Covid-19. Nguyên văn Bộ Y tế Nga cho biết, ở giai đoạn lập kế hoạch mang thai, điều quan trọng là phải tiêm phòng. Chúng tôi nhấn mạnh rằng hiện tại không có dữ liệu về tác động tiêu cực của vaccine Covid-19 đối với chức năng sinh sản của nam giới và phụ nữ. Vaccine trong nước là an toàn, trong khi bản thân việc nhiễm coronavirus có thể tác động tiêu cực đến chức năng sinh sản. Trước đó, Trung tâm Nghiên cứu Nội tiết của Bộ Y tế cho biết vaccine Sputnik V của Nga không có ảnh hưởng xấu đến sức khỏe sinh sản của nam giới. Trung tâm Nghiên cứu Gamaleya, nơi phát triển Sputnik V cho biết vào tháng 12 rằng không có bằng chứng nào liên quan đến việc vaccine này có thể gây ra vô sinh ở cả nam và nữ. Sau những ngày cuối tuần giông bão và mưa lớn phủ ngập Scotland, người dân tại nơi đây được dịp nhìn thấy đường đi hóa thành những dòng sông, những chiếc ô tô đang lái qua những con phố ngập lụt như chiếc thuyền 4 bánh. Đoạn video mà Reuters thu thập được là từ một nhân chứng ở Edinburgh đã quay cảnh những chiếc ô tô chạy qua dòng nước lũ ngay thời điểm mưa lớn. Cơ quan khí tượng Scotland đã đưa ra cảnh báo màu vàng về mưa vào thứ Hai ngày 5 tháng 7 cho miền Trung và miền Tây Scotland. Edinburgh bao gồm những hiện tượng lũ lụt diện rộng gây gián đoạn giao thông và sự cố ngắt điện gây ảnh hưởng đến khu vực này. Những hiện tượng thời tiết cực đoan trong những ngày qua đã gây ảnh hưởng nhiều nơi trên thế giới, từ lũ lụt, mưa bão cho tới cả nắng nóng, cháy rừng đạt mốc kỷ lục. Theo các chuyên gia, các quốc gia ở Đông Nam Á sẽ cần phải khai thác các công nghệ mới để thu giữ và lưu trữ carbon do ngành công nghiệp nhiên liệu hóa thạch thải ra nếu họ muốn đạt được các mục tiêu về biến đổi khí hậu trong tương lai. Một báo cáo do Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA công bố vào tháng 6 cho biết khu vực này sẽ cần phải tăng tốc nhanh chóng đầu tư tập thể vào các công nghệ thu giữ carbon, đạt mức trung bình 1 tỷ đô la Mỹ mỗi năm từ năm 2025 đến năm 2030, nếu không sẽ có nguy cơ mất mục tiêu nhiệt độ của Hiệp định Paris. Trên toàn cầu, IEA tuyên bố rằng các công nghệ thu giữ, sử dụng và lưu trữ carbon sẽ cần phải chịu trách nhiệm cho hơn 10% lượng giảm phát thải tích lũy. Quá trình sử dụng và lưu trữ carbon hoạt động theo nhiều cách khác nhau, nhưng nguyên tắc cốt lõi của nó là thu thập carbon dioxide từ các nguồn gây ô nhiễm trước khi nó đến khí quyển và sau đó chuyển đổi nó thành một thứ hữu ích hoặc lưu trữ dưới lòng đất trong thời gian dài. Mục tiêu chính của hoạt động này đó là các quy trình công nghiệp mà việc giảm phát thải vẫn còn khó khăn, chẳng hạn như trong sản xuất xi măng, thép và hóa chất cũng như sản xuất điện. Trên toàn cầu hiện chỉ có 21 dự án lưu trữ carbon đang hoạt động vì nó rất đắt tiền. Còn tại Đông Nam Á chỉ có 4 nước là Indonesia, Malaysia, Singapore và Đông Timor đang trong giai đoạn phát triển dự án. Còn một dự án đang hoạt động tại Úc đã bị dừng lại do tình trạng cát bám. Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng cuộc khủng hoảng khí hậu đang rình rập và nhu cầu điện năng ngày càng tăng trong khu vực đã làm tăng mức độ cấp thiết phải cố gắng và triển khai thu giữ carbon, bất chấp những thách thức như chi phí. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.